a desire to serve, and a strong calling. Thành thử ra Dũng nói là ok, maybe mình đam mê về nhạc như vậy thì maybe this is the chance, this is the opportunity. Tôi tên là Dũng. My English name is Jon. My last name is Culpepper. Dũng sẽ làm một nhạc trưởng gốc Việt, điều khiển một chương trình hòa nhạc vào năm sau. Yeah. So tháng 6 năm năm 2023 thì Dũng được mời là guest conductor tại Carnegie Hall ở trên New York. Dũng sẽ conduct cái bài nhạc của Mozart. Thì cái đó it's really interesting. Thì những cái công việc mình làm trong là conductor thì ca đoàn của Dũng là Dallas Chamber Choir. Dũng đến Mỹ từ năm nào? Dũng sang Mỹ năm 1984, in 1984. And Dũng với bố mẹ, với ông ngoại. Dũng đã từng lớn lên trong nhà thờ và có ý định là muốn trở thành linh mục. Yeah. Tell me about that. Yeah. Thì hồi nhỏ gia đình Công giáo, đi nhà thờ, đi với lại học Việt ngữ. Thành thử ra từ tuổi nhỏ cho tới lúc mà xong trung học thì sinh hoạt trong nhà thờ với lại sinh hoạt trong đoàn thiếu nhi thánh thể. I felt very comfortable in the religious space, and so when it was time để mà chọn cái career hay là nghĩ tới về đi đại học này kia thì nó tới với Dũng rất là natural. I have a desire to serve, and a strong calling, một cái ơn gọi rất là, it's very natural. Từ lớp 6, actually before that, lớp 5 khi mà Dũng chơi cái recorder, cho tới tiểu học rồi trung học, đi thi hát rồi hát trong ca đoàn Mỹ, rồi có hát trong ca đoàn Việt Nam, điều khiển ca đoàn. So I was really involved in music, and lúc đó là mấy đứa bạn Dũng là cứ tưởng Dũng là you're gonna major in music, you're gonna go into music này kia mà even I'm surprised with myself, right? Thì Dũng quyết tâm là sẽ đi học trở thành linh mục. Nhưng mà bây giờ Dũng không phải là linh mục. No. So why? Well, it's a good question. It's a hard question. Tại vì khi mà học đại học rồi đi vô trong chủng viện rồi, you have to deal with a lot of things. I was growing up, and I had to really ask very important questions. Who is our authentic self, right? Thì những câu hỏi đó rất là quan trọng, and it was weighing on my mind for years. Thì lúc đó trong chủng viện á, thì Dũng đi học 3 năm trong chủng viện. Tới cái năm cuối cùng á, thì Dũng rất là mình có một cái, giống như là mình phải nói là mình có một cái nỗi khổ riêng, mà thật sự mà nói là I want to have a family. Webinar tonight on Zoom at 6 p.m. I don't know, just join his
Zoom webinar. Khi mà mình trong chủng viện, lúc đó là mình peel back all the layers and you ask yourself really fundamental questions. And then lúc đó mình mới nói là okay, well, you know, mình muốn là con người như vậy, mình muốn cuộc sống như vậy thì nó khác biệt, you know. Thì khi mà như vậy á, thì Dũng quyết định là sẽ rời chủng viện. Just being authentically myself, as a gay Asian man, with my husband, and just always coming with my full authentic self. That to me is so important, and that brings me a lot of happiness. And it's, you know, and it brings me not just fleeting happiness, but real, true happiness. Là nhạc trưởng điều khiển một cái một ca đoàn như vậy, thì việc mà mình sống thật với mình á, có ảnh hưởng đến niềm tin của những người trong ca đoàn đó dành cho mình hay không? For the most part, không có những cái thành kiến, không có gì hết đó. Thì it's a really good community. How about your family? I know they're not happy. Tại vì it's not the son that they want, you know, and that's difficult. You know, I love them unconditionally, but I also love who I am. Dũng là một IT professional, một người làm kinh doanh và một nghệ sĩ. Thì sứ mệnh nào trong ba cái đó thể hiện là một Dũng Jon Culpepper nhất? Là nhạc. Tại vì nhạc nó cũng là một cái ngôn ngữ. Phải nói là it's one of my first friends, bạn đầu tiên của Dũng, right? Những cái emotion của Dũng, right? Buồn, vui hay là excited, you know, thì là nhạc nó cái đó nó có thể giống như là bạn của Dũng có thể chia sẻ những cái gì đó mà mình cảm giác lúc đó. That only speaks to me in a way that we understand, right? It's a very special communication and a very special relationship. It's one of the conversations that Dũng, you know, had with God, you know, and I really prayed about it, and I asked for guidance, I asked for peace, and I think that, you know, the peace that I was seeking is God telling me, like, you know, you can be, like, I created you whole and perfect.
So there's nothing to be afraid of, you know. Don't be afraid. Live the life that I want you to live because I created you. It's a complicated feeling when I step into church. Không có diễn tả hết được, right? Tại vì, trong một cái chỗ mà, I dedicated, a few years of my life to really seriously discern cái ơn gọi. I feel very conflicted. I get emotional talking about this because, it's to your core, and there's a lot of obviously there's a lot of hurt that goes with it, but there's also a lot of comfort, and joy, because regardless, I know that what people say or how they act or how they view my life and my choices, I just know that my God loves me, and I think He's really proud. Tôi là Jon Lê Culpepper.